Ba lô Simple của Xiaomi nổi bật với thiết kế trẻ trung, năng động, ngăn chứa rộng rãi, linh hoạt sử dụng, thích hợp cho việc đi học, đi chơi, đi du lịch ngắn ngày. Cực kỳ an toàn và đáng tin cậy với lớp phủ chống nước xịn sò, giúp người dùng yên tâm hơn khi gặp trời mưa nhỏ hoặc lỡ bị đổ nước lên cũng không sao hết. Dung tích cực lớn 20 lít, rộng rãi thoải mái chứa được nhiều đồ và bảo vệ đồ dùng cất bên trong cực kỳ an toàn. Kết hợp cùng lớp vải lưới mát mẻ, thông thoáng, thấm hút mồ hôi cực tốt, giúp bạn đeo cả ngày dài nhưng vẫn không cảm thấy bí bách khó chịu sau lưng. Ba lô rất nhẹ, chỉ 490g, chỉ ngang chai nước khoáng mà thôi. Kết hợp cùng với dây đeo hình chữ S êm ái, giúp phân tán và giảm gánh nặng cho vai tối ưu nhất có thể. Trang bị túi cạnh bên dạng miệng chéo, tiện lợi cho chai nước khoáng hoặc ô mưa nhỏ mang theo bên người. Ba lô còn tiện lợi hơn nữa với một ngăn chứa ẩn phía sau ba lô, có thể linh hoạt lấy đồ ra cất đồ vào mà không cần tháo ba lô ra khỏi vai. Chiếc ba lô quốc dân này là người bạn đồng hành không thể thiếu trong cuộc sống.